Ơi, anh em ơi, quá đã anh em ơi. Em này thu phục được là hơi bị đỉnh nha anh em. Anh liếu suốt luôn nè, liếu với mò suốt luôn. Sớm muộn thôi em ơi, đứng liếu suốt luôn em ơi. Chim nhảy. Ui, ui, cái kỳ gì? Nhóc kỳ gì? Đói, vô kẹo anh em ơi. Quá đã. Có phê phê em ơi. Giờ thu phục liền anh em. Dữ dằn. Mở về nè ơi. Vô. Đó. Mở về nè ơi. Để sáng sớm nha anh em. Sớm anh em ơi. Xuống con. Ấy trời, rồi luôn rồi. Không ổn rồi đại Dương ơi. Bỏ dữ quá anh em ơi. Bụng giờ khè luôn. Dữ dằn anh em ơi, trời ơi nó đã. Không kịp rồi, không qua đồ tử nè. Mình chết rồi. Lập cái này chết anh em ơi. Rồi. Kèo thêm buổi sáng anh em. Quá đá rồi anh em ơi. Chắc là con chiên hôm bữa mình xảy anh em. Nên mới vừa treo lên xuống liền anh em. Đậu lực luôn nè. Mà nãy cái lực không dính nha. Quá ủng vui. Hy vọng là nó xuống anh em. Là mình đâu thấy con chiền ở đây đâu, bữa nay nó về đến chiền nó dạng thật là thấy con chiền của đó mình nuôi cấm cứng bị sảy anh em. Bữa đó không ra kiếm kiếm không ra không ra gặp nó này nè mà đó con chiền cấm cứng không là mình sảy anh em, sảy nay cũng 10 ngày rồi đó. Nó dạng thật từ hồi nãy nó đậu chống lực luôn nè, mà lực mình chưa gà lên không dính. Hy vọng là xuống nha anh em. Em này khá đẹp, đó mình nuôi thừng lắm anh em, mà nó bị sức năng lòng anh em đi nghe nó về nè anh em. Bây giờ nó xuống nha ơi, quá đã quá đẹp luôn, nó xuống việc mình luôn nè. Ôi sao đi ngày xa ta. Xuống đi con tùy quá. Kèo thứ hai nha anh em. Kèo thứ hai trong ngày anh em. Để cho mấy nhà dính nè, để cày sáng giờ không dính để mấy nhà dính. Đánh con chiền mà thôi, đánh con kiếm đi vô con này. Rồi. Con này đúng là vua lì đòn nha anh em. Đứng cái bên mồi nè. Làm như làm bạn luôn gì đó, mồi liếu kêu gọi gì mà nó không nhảy là không nhảy.
mồi kêu chán đi ăn luôn. Mồi chim bội đẹp nè, mồi bụng vàng nè, bự một đống luôn, hè luôn em ơi. Vô ly đâu không nhảy là không nhảy nè nha anh em, vô lì đòn xa lưới nha anh em, từ sáng tới chiều luôn anh em ơi, từ sáng tới chiều cùng vô lì đòn cũng xa lưới anh em ơi. Vô lì đòn ôi ôi không ai có nói kìa anh em ơi, quá dữ rồi, cúc một cái vô lì đòn cũng xa lưới.